một hình ảnh bỗng quay lại lúc mà anh cô đơn nhất. Một nụ cười làm say mê, ba muộn phiền cũng quên mất, chính là em. Thiên thần không tuổi ngày nào, người anh từng để con tim lướt qua chỉ vì tự ti đấy sao? Anh thích em vì nhiều điểm lắm, nên đừng hỏi, tóm gọn thôi. Dù sau này đến mất đi một thì anh vẫn muốn ôm trọn rồi. Nên anh đã làm những thứ cho em mà chính bản thân chẳng tin nổi. Để chứng minh mình không giống họ, chỉ biết ngọt ngào qua lời nói. Nhưng cuộc sống trớ trêu, chẳng ban cơ hội được bên nhau. Là người hiểu rõ hơn hẳn ai hết, thế mà anh lại cứng đầu. Không thể trách em đâu, tất cả là do anh muốn. Chỉ trách anh mãi lang thang để rồi tham gia vào đời em quá muộn. Anh còn nhiều điều chưa ngỏ, nhưng lại sợ ảnh hưởng đến em. Không muốn em thêm tổn thức bận tâm, chấp nhận cơn đau đớn kèm. Em vẫn ở đó quen thức khuya rồi, chưa ngủ được phải không? Vậy có bao giờ em thoáng nghĩ sẽ chọn anh là nơi trải lòng? Ta sẽ cùng nhau đi du lịch đến hết những nơi mà em muốn. Qua cánh đồng hoa bạc ngàn đồi núi, cả biển xanh và suối nguồn. Ta sẽ cùng nhau thưởng thức trọn tất cả món ngon trên quả đất này. Đêm nằm ngủ, cứ cho em nghe những chuyện trải nghiệm tưởng thật hay. Chắc chỉ là cổ tích hay giấc mơ là đêm qua, mà anh ước mơ cho tới khi nào tỉnh dậy vì có em đến phá. Sau 9 năm ròng rủi đây lần cuối, tình cảm anh đã đặt hy vọng, cả bầu trời trước mắt gửi gắm vào em đó. Nắm luồn di động, vậy mà em bảo anh tìm người khác, em nghĩ anh làm được sao? Trái tim này đâu yêu cách đến nỗi ấy cũng có thể. Và em nói thẳng sự thật, anh mới là người không xứng đáng. Lập tức hoàn toàn cái thứ ảo tưởng đơn phương một mình biết từng trang. Đúng, anh không hiểu em đâu, hoàn toàn không hiểu em, nên luôn cố gắng dùng sự quan tâm bù đắp lại những chỗ còn kém. Và anh sợ thế giới của mình lại một lần nữa bị tổn thương. Sự cả lời nhạc từng trao tặng em bị mụn làm sai hướng. Sợ bình minh lỡ hẹn mặt trời không mang đến bên em nắng vàng. Sợ họ của em mùa xuân trường hoa nở chưa trang thì chắc anh sẽ đau lắm em ơi. Đúng rồi, bài này của anh Sến, của anh Sến Đô. Cảm ơn cô Đô Lê nha, cảm ơn em. Hello Trường à, cảm ơn. À, hello Duy. Hello Mèo. Duy BD hả? À, chào anh Duy BD nhá. Cảm ơn An. Sao Đinh Long